Xin kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị, giấy phép lao động là một trong những điều kiện để người nước ngoài được làm việc hợp pháp tại Việt Nam. Tuy nhiên, vẫn có một số trường hợp được miễn giấy phép lao động. Và trong video ngày hôm nay, Xích-Lo sẽ giới thiệu cũng như giải đáp tới quý vị một số điều quan trọng cần biết về các trường hợp được miễn giấy phép lao động. Và tôi là luật sư Lê Dung, giám đốc công ty luật Xích-Lo. Điều đầu tiên đó là các trường hợp được miễn giấy phép lao động theo quy định của pháp luật hiện hành. Theo quy định tại Điều 154 Bộ Luật Lao động năm 2019 thì những người lao động nước ngoài thuộc các trường hợp sau đây được miễn giấy phép lao động. Trường hợp thứ nhất, người lao động nước ngoài là chủ sở hữu hoặc thành viên góp vốn của công ty trách nhiệm hữu hạn có giá trị vốn góp theo quy định của pháp luật. Trường hợp thứ hai, đối tượng nước ngoài là chủ tịch hội đồng quản trị hoặc thành viên hội đồng quản trị của công ty cổ phần có giá trị vốn góp theo quy định của pháp luật. Trường hợp thứ ba, người lao động nước ngoài là trưởng văn phòng đại diện, dự án hoặc chịu trách nhiệm chính về hoạt động của tổ chức quốc tế, tổ chức phi chính phủ nước ngoài tại Việt Nam. Trường hợp thứ tư, người nước ngoài vào Việt Nam với thời hạn dưới 3 tháng để thực hiện chào bán dịch vụ. Trường hợp thứ năm, người lao động nước ngoài vào Việt Nam với thời hạn dưới 3 tháng để xử lý sự cố, tình huống kỹ thuật, công nghệ phức tạp nảy sinh, làm ảnh hưởng hoặc có nguy cơ ảnh hưởng tới sản xuất, kinh doanh mà các chuyên gia Việt Nam hoặc các chuyên gia nước ngoài hiện đang ở Việt Nam không xử lý được. Trường hợp thứ 6, đối tượng là luật sư nước ngoài đã được cấp giấy phép hành nghề luật sư tại Việt Nam theo quy định của luật luật sư. Trường hợp thứ 7 là trường hợp được quy định của điều ước quốc tế mà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam là thành viên. Và trường hợp cuối cùng là trường hợp người nước ngoài kết hôn với người Việt Nam và sinh sống trên lãnh thổ Việt Nam. So với Bộ Luật Lao động năm 2012, Bộ Luật Lao động 2019 đã sửa đổi điều kiện được miễn giấy phép lao động đối với nhà đầu tư nước ngoài. Theo đó, nhà đầu tư sẽ phải góp một mức vốn tối thiểu thì mới đủ điều kiện để thuộc diện miễn cấp giấy phép lao động. Điều thứ hai đó là trình tự xin cấp xác nhận người lao động nước ngoài không thuộc diện cấp giấy phép lao động. Bước 1. Doanh nghiệp cần làm đăng ký nhu cầu sử dụng người lao động nước ngoài. Trước ít nhất là 30 ngày kể từ ngày dự kiến sử dụng người lao động nước ngoài, người sử dụng lao động nước ngoài cần đăng ký nhu cầu sử dụng lao động nước ngoài. Thẩm quyền cấp phép, Sở Lao động Thương binh Xã hội. Thời gian thực hiện dự kiến là 15 ngày làm việc. Hồ sơ thực hiện cần có văn bản giải trình nhu cầu người sử dụng lao động nước ngoài. Bước 2. Xin cấp giấy xác nhận người lao động nước ngoài không thuộc diện cấp giấy phép lao động. Người sử dụng lao động đề nghị Sở Lao động Thương binh và Xã hội nơi người nước ngoài dự kiến làm việc xác nhận người lao động nước ngoài không thuộc diện cấp giấy phép lao động trước ít nhất là 7 ngày làm việc kể từ ngày người lao động nước ngoài bắt đầu làm việc tại Việt Nam. Thẩm quyền cấp phép, Sở Lao động Thương binh Xã hội. Thời gian dự kiến là 3 ngày làm việc. Hồ sơ thực hiện cần có, thứ nhất là văn bản đề nghị xác nhận người lao động nước ngoài không thuộc diện cấp giấy phép lao động. Thứ hai là các hồ sơ tài liệu để chứng minh người lao động nước ngoài không thuộc diện cấp giấy phép lao động. Thứ ba, quy định xử phạt khi không thực hiện xin giấy phép xác nhận không thuộc diện cấp giấy phép lao động. Theo quy định tại Điều 31 Nghị định 28/2020 Nghị định của Chính phủ, khi người sử dụng lao động không làm thủ tục xin xác nhận miễn giấy phép lao động cho người lao động nước ngoài thuộc diện phải xin xác nhận miễn giấy phép lao động sẽ bị xử phạt hành chính từ 30 đến 75 triệu đồng tùy thuộc vào số người lao động vi phạm. Người lao động nước ngoài sẽ bị xử phạt từ 15 đến 25 triệu đồng khi làm việc nhưng không có giấy phép lao động hoặc không có văn bản xác nhận không thuộc diện cấp giấy phép lao động theo quy định của pháp luật. Sử dụng giấy phép lao động hoặc văn bản xác nhận không thuộc diện cấp giấy phép lao động đã hết hiệu lực. Ngoài xử phạt hành chính, người lao động nước ngoài làm việc tại Việt Nam còn bị trục xuất khi bị vi phạm những quy định trên. Vâng, đó là các trường hợp được miễn giấy phép lao động theo quy định của pháp luật Việt Nam mà các doanh nghiệp cần lưu ý. Nếu quý vị có bất kỳ thắc mắc hoặc câu hỏi gì, quý vị có thể tham gia vào nhóm của chúng tôi theo đường link phía bên dưới. Các chuyên gia của công ty luật Xích-Lo sẽ giúp giải đáp được tất cả những thắc mắc của quý vị. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại!